trời lên này là lên cũng cao quá rồi các bạn ơi, chuẩn bị nắng rồi. Đó là một cái đường nhỏ, có một cái cây phượng. Sáng sớm có mấy chú chó chạy ra ngoài đồng, không khí rất là yên bình. Cơm tấm, phở, bún bò, trời ơi. Rồi địa đạo Bến Đình Củ Chi đó các bạn ơi, tới rồi. Kỳ quá. Ở cha mình hơi cao nha. Ta còn xuống sâu hơn nữa. Đúng rồi, còn sâu xuống sâu hơn nữa, cái hệ thống địa đạo ở xung quanh này. Đấy. Quẹo luôn đó. Dạ. Trải nghiệm đủ rồi anh ơi. Dạ, ở đây mở cửa chưa vậy chú? Ở xem nó. Dạ. Ok. Vô tham quan nha các bạn. Địa đạo Củ Chi. Quá phê. Địa đạo Củ Chi. Lần đầu tiên mình tới luôn. Đi ngang hoài như vậy lần đầu tiên tới luôn nha các bạn. Một vé sẽ là 12.000 nha các bạn. Không, này giấy xe đa nha. Dạ. Ê, xe 2 xe đạp nha. Xe đạp. À. Còn kia là vé 35.000 người nha. À. Là vé này là vé giữ xe á hả chú? Giữ xe 6.000 chiếc. À. Giữ xe là 6.000 chiếc. Rồi con hiểu rồi. Rồi. Vé vô cổng là 35.000. Còn nếu mà giữ xe máy thì bao nhiêu chú? Xe máy là nhiêu tiền chứ? Xe máy lại xe đạp thì bằng giá nhau. À còn xe hơi thì mắc. Xe hơi thì xe hơi thì nó tùy theo xe hơi 15, 20, 25 tùy theo chỗ đúng không chú? tùy xe chỗ. Dạ. Xe đạp với lại xe ba là ngang giá. Dạ. Dạ xe rồi. đạp là xe ba nó ngang giá tiền. Dạ rồi con cảm ơn chú. Giới thiệu cho mọi người đi. Đó giới thiệu. Rồi cái này sai chiếc xe đạp chút qua trả tiền cho nó đi. Chứ lấy tiền nói con đưa. À, xe đạp với xe máy thì giữ xe là 6.000 một chiếc. Xe hơi thì tùy chỗ. Còn vé vào cổng. À nhà màu xanh, xanh đây nè, xanh đó đó. Còn vé vào cổng là 35.000 một vé, hợp lý. Okay, hello với các bạn. Đây, thấy kìa, có chỗ phòng vé kìa. Bây giờ đạp xe giờ cái đi bộ cái thấy nó đã gì đâu. Thoải mái hơn đạp xe luôn. Nghe tin các hạ đã lâu bây giờ mới được tới diễn kiến. Rồi, vé. Ồ, ở đây có hồ bơi hả ta? Thẳng vô để trái. Đây nè. Ồ. Ở đây là có cái quầy bán đồ lưu niệm nha các bạn. Này có ai mua pháo, mua vỏ đạn, mua bom thì mua ở đây nha các bạn. Hay mua súng à. Dạ, mời anh lấy cái nào, anh thử cái nào. Anh lấy cái nào? Lấy khẩu này luôn. Thông sinh này, không, cái khẩu này phải quay mới có. Mua có. Thông sinh vàng phải quay mới có. Súng tự tạo. Quá trời súng luôn nè các bạn. Ồ nè, cây này là mới vô game là anh có liền nha. Cây này là M16 đúng không? Đúng luôn. M16 là mới vô là anh sẽ có cây này liền. Ồ, mấy cái vỏ đạn, vỏ này là vỏ này gọi là cái gì ta? Cái này là pháo hả? Nào. Này nè, mấy cái này là cái gì? Pháo. Không, cái đạn lựu đạn. Không phải. Cái này gọi là cái gì? Bom, hình như cái này gọi là bom. Đây nè, bom nè.
Hồi xưa nó không có. Nè cái này cũng bom nè. Rồi đi vô trong coi ha. Trong đây có bán đồ ăn sáng luôn không? Đó chắc nó không mà. Chắc vậy quá. Rồi tới đây gia đình mình quẹo. Ủa gì vậy? Quẹo trái xuống hầm giữ xe hả? À ủa xuống đây đúng không? Xuống đây đưa vé này. À Mà đi theo tour luôn. tưởng xuống hầm giữ xe ở dưới này chứ. Có tiếng ngoài đó, tiếng Hàn Quốc, tiếng Nhật Bản, tiếng Trung Quốc gì nè. Đi được bên này nè. Dạ em cảm ơn. Đúng là địa đạo ha. Mua vé rồi nó phải xuống dưới địa đạo mới được lên. Đó, phía cuối đường hầm. Wow, bên trong địa đạo Củ Chi nè. Rồi vô họp họp đi các bạn. Con được đi ra đi bao nhiêu nào mau yêu kính Củ Chi quyết không quên mối thù đó dòng như ta thì Không chui thì mình đi qua luôn. Đúng rồi. Đúng rồi ha. Mình trải nghiệm thực tế bên trong địa đạo thì cái tour mình đi tham quan á phải từ 1 tiếng đến 1,5 tiếng này. Đó, cho nên là mình đi trong gần thì các anh vui lòng mình được phút cho em ha. Rồi mình bắt đầu đi tham quan gia đình. Đó này. Mình thích tí nữa. Ồ rộng quá chứ. Khu này rộng quá trời. Cái hầm đầu tiên. Cả đoàn mình á thì cái hệ thống địa đạo Củ Chi là một trong những cái hệ thống địa đạo ngầm, thì với tổng chiều dài lên đến khoảng 250 km đường địa đạo được nối liền 6 xã phía bắc của huyện Củ Chi. Thì quân và dân Củ Chi làm rất nhiều những lối lên xuống gọi là những cái nắp bí mật, thì được ngụy trang rất là kỹ bên trên, thường trong rừng sẽ ngụy trang bằng lá cây. Thì khi mà nhìn sơ qua thì mình sẽ không biết nó nằm ở khu vực nào. Và bây giờ thì anh sẽ mở lên cho đồng mình xem thử ha. Rồi, nằm ở vực này. Rồi, anh chị giờ các cô mình lại dành cho nó rõ hơn. Đó, thì những cái lối vào bên trong hệ thống địa đạo á, như các cô anh chị mình thấy á, làm rất là nhỏ thôi. Đó, thì những người lính ngày xưa đa phần thì rất là nhỏ con, tầm khoảng 40 mấy ký có thể vào được bên trong những cái nắp bí mật như này. Dạ. Cái này đã mở rộng ra một xíu rồi nha, ngày xưa còn nhỏ hơn nữa. Chưa nhỏ vậy hả? Ra Mỹ nó mà đâu ra. Đúng rồi. Chui vô được. Đó, mình làm nhỏ như vậy là mục đích là mình không cho lính Mỹ vào bên trong. Đúng rồi. Gỗ như thế này thì nó sẽ chống lại những máy rào kim loại. Thứ hai là nó sẽ hút nước. Thì miền Nam miền có 2 mùa, mùa nắng mùa mưa. Thì khi mà mùa mưa đến đó, cái lượng nước mưa nó rơi vào cái nắp này nè, thì gỗ này nó hút nước và nó nở ra, thì nó sẽ làm khích những cái khe xung quanh này lại nè. Thì nước vào bên trong địa đạo nó nhỏ giọt thôi, thì nó dễ địa đạo thì nó sạch sẽ, không bị ẩm ướt bên dưới. Thì những cái người mà xuống sau cùng á có một cái nhiệm vụ là tự mình ngụy trang bên trên lại và cài một cái quả mìn, quả lựu đạn với cái nắp này nè. Khi mà quân địch đến đây nó phát hiện được cái nắp bí mật này, nó cố tình nó dở lên á, thì cái quả bom bên dưới nổ tiêu diệt những người lính Mỹ và sẽ lắp lại cái lối vào địa đạo ở đây luôn. Thì cứ cách tầm khoảng 50 đến 100 mét thì có những cái nắp bí mật như này, nó rất là nhiều. Ở đây thì mình xem để chụp hình làm kỷ niệm thôi cô chú. Đó, thì mình không có chui địa đạo ở đây,
bọc nước lát nữa thì mình muốn trải nghiệm mình qua khu vực khác nó làm to và rộng hơn như thế này. Cái này là mình sẽ xem để biết cái lối vào của người xưa như thế nào thôi. Đấy. Nhưng bên kia giờ nó bắt chước mình làm địa đạo mà đâu bị phát hiện hết trơn à, đúng không? Dạ cái hệ thống địa đạo là không phải khu vực nào mình cũng đào được nha. Tại vì cái hệ thống địa đạo này á là trên những vùng đất cao, đất ở Củ Chi á rất là cứng. Như đầu mình thấy này, đất ở đây rất là cứng nha. Ở Củ Chi có tới 21 xã rồi, nhưng mà chỉ có 6 xã đào địa đạo được thôi. Tại những xã này nó nằm trên vùng đất cao và đất cứng như thế này. Còn đa phần những xã còn lại thì nó nằm xung quanh bờ sông, khu vực sông rồi đồng ruộng này kia thì đất nó sình lầy, cho nên là mình đào địa đạo được. Rồi, xong rồi gia đình mình tiếp tục ở đây. Để ngăn chặn và làm tiêu hao sinh lực đối phương đó, các cô và anh chị, thì người lính Củ Chi sẽ làm những cái bẫy. Ở đây là một trong những cái bẫy trong. Cái bẫy trong này thì nó được cài đặt xung quanh cái lối vào địa đạo là cái nắp bí mật mình vừa xem á. Thì bên dưới là những cây tre nè, cây tầm vong nè, thuốc nhọn. Thì bên trên cũng được ngụy trang kỹ. Cái này là mô hình làm lại cho khách xem thôi. Khi mà lính Mỹ nó càng vào những khu vực như này vô tình dặm phải, sẽ rơi xuống cái bẫy trong như thế này. Thì cái này mà khi mà những người lính Mỹ rơi vào á thì nó bị thương, thì không thể nào mà tự mình leo bên trên được, thì nó phải nhờ những người lính phía sau hỗ trợ kéo lên trên. Thì những người lính phía sau á nó thấy cái vết thương của người rớt dưới á thì nó sẽ tâm lý nó hoang mang và sợ, thì nó không dám càng sâu vào bên trong nữa. Có cái thời gian cho người lính có thể xuống địa đạo và đi qua những nơi khác. Đó là tác dụng của những cái bẫy trong như thế này. Thì trong thời kỳ đầu của cuộc kháng chiến thì đa phần người lính ở Củ Chi á thì không có những vũ khí hiện đại để chiến đấu, thì mình tận dụng những cái này làm vũ khí cho riêng mình thôi. Thì một lát nữa thì mình sẽ được xem một số loại trong bằng sắt này, cái này trong tre. Cái này mà thiệt thì còn không anh? Hả? Cái này mà là thiệt mà mình xài á thì còn giữ lại mấy cái này không? Một số cái loại cái hầm trong này á hiện tại bây giờ tháo dỡ hết rồi, để làm gom lại cho khách xem thôi, chứ không còn cái nguyên si giống như hồi xưa nữa. Dạ. Mười mấy năm trước là nó hoang sơ á. Mười mấy năm trước là nó hoang sơ. Như gia đình mình thấy nè, đây là một trong những cái giao thông hào, cái hệ thống chiến hào. Thì cái hệ thống chiến hào này á với tổng chiều dài lên đến khoảng 500 km, được quân dân Củ Chi đào xung quanh những căn cứ của lính Mỹ. Đấy, thì phía trước chiến hào như này là các cô, dạ chị, thì sẽ có những cái bãi mìn, những cái hàng trong nè, những cái pháo binh nè, thì mình ngăn chặn không cho lính Mỹ đến gần. Đấy, khi mà phát hiện thì người di tích Củ Chi di chuyển dọc theo cái chiến hào này sẽ có lối đi đạo bên dưới. Thì như cô và anh chị các bạn thấy á, thì bên dưới nó có hai cái lối đi, một cái lối bên tay trái đó, một cái sẽ đi ra khu vực sông Sài Gòn. Cái khu vực sông Sài Gòn thì nó cách khoảng 1 cây số thôi. Còn hướng tay phải này đi vào căn cứ lớn nhất của lính Mỹ, đó là căn cứ Đồng Dược. Do sư đoàn 25 có biệt hiệu là tia chớp nhiệt đới của Mỹ đến vùng đó, nó nằm ở quốc lộ thôi. Rồi ở đây thì như gia đình mình thấy á, cái đây là một trong những cái cụm tượng được làm bằng sáp thôi, tái hiện lại cái quang cảnh nghỉ ngơi của người lính. Thì đa phần ngày xưa mà người lính Củ Chi á, khi mà chiến đấu nè, ăn uống nghỉ ngơi sinh hoạt là bên dưới hệ thống địa đạo hết, chứ mình không có bên trên như vậy. Nhưng mà bên dưới nói chung là rất là thiếu không khí. Thì khi mà thấy lính Mỹ á, nó rút về căn cứ sẽ có một thời gian ngắn để mình lên trên ngồi nghỉ ngơi như vậy. Đấy, như hai chú này lên trên để làm uống nước nè, thì chú kia nghe tin thời sự, nghe radio, thì những chú sẽ trước khi về nhà. Đó, thì đây là tái hiện là cái quang cảnh nghỉ ngơi của người lính. Với lại đầu mình thấy nè, đây có hai màu trang phục sẽ khác nhau, một màu xanh và một màu đen. Thì tại sao có hai màu như vậy? Thì những chú này nè, ở mặt màu xanh này tôi gọi là bộ đội nha, bộ đội chính quy á, từ ngoài miền Bắc vào trong Nam hỗ trợ. Còn người lính Củ Chi, người du kích Củ Chi sẽ mặc đồ giống như cô bên kia kìa, áo bà đi. Rồi ở đây thì xin giới thiệu các cô, anh chị, các bạn mình đó. Đây là chiếc xe tăng của quân đội Mỹ. Thì chiếc xe tăng này có một tên gọi là M41. Thì nó đi vào đây từ căn cứ lớn nhất của lính Mỹ, đó là căn cứ Đồng Dù, như em giới thiệu lúc đầu á. Thì khi mà nó đến khu vực này thì cán phải một loại mìn do người lính Củ Chi đặt ở đây.
Thì khi mà nó cán vào cái mìn đó đó thì cái bánh xích của chiếc xe tăng này nó bị đứt và bốc cháy bỏ lại nơi đây vào năm 1970 và có tổng trọng lượng khoảng 23 tấn. Chiếc xe tăng này chở khoảng 4 người nha. Đấy. Thì nó nằm lại nơi đây khoảng là 54 năm rồi. Đó. Thì bây giờ chỉ còn là cái xác thôi, máy móc bên trong thì đều bị lấy hết rồi. Tiết mục chính, chui hầm nào các bạn ơi. Rồi em xuống trước đi. Dạ cảm ơn chị. Mấy người già, mấy người già đi sao? Cái thang này nó cũng tricky quá. Ở cha mình hơi cao nha. Rồi. Rồi, chú mừng cẩn thận nha. Quay phim, không quay. Có cái mặt này. Đi bằng khoảng 4 triệu, tôi lỗ mấy triệu. Rồi, tới đây là độ ngắn nhất 20 mét nè. Mình mệt thì mình sẽ lên trên. Có muốn đi nữa không? 20 mét thôi anh ơi. 20 mét nữa nha, 20 mét thôi nha. Rồi ok. Rồi các cô mình mệt thì quẹo phải nha. Quẹo luôn đó. Đó, ai mệt thì quẹo phải lên trên đó là 20 mét. Dạ. Lên 20 mét đi nữa nha con. Trải nghiệm đủ rồi anh ơi. Trải nghiệm đủ rồi. Ôi mấy đứa nhỏ nó nhỏ con nó đi nó là dễ mình cúi người đi. Đi với hướng dẫn rồi, chở đi. Đi mình qua bên đây lãnh lên đây nè. 20 mét à, đi 50 mét. Đi qua bên đây nè, sao? À, ra đây rồi nè. Đi xíu mà thở. Đây luôn các cô ơi. Thở quá. Kéo mày quá trời anh. Ở đây mình có đường nào rút ngắn không? Thấy kéo mày quá. Sắp ra ngoài rồi. Bà ơi con cảm nghĩ sao qua sao 50 mét. Mệt quá. Có 50 mét. Ngập nó nhỏ con nó đi còn khỏe. Cái này là mình mở rộng ra 30% rồi đó. Ba. Vậy là hồi xưa đi là chỉ có khom vậy thôi chứ đâu có bò luôn. Tại mình Không có đi được luôn. Mình làm nhỏ thôi, nếu mà làm to như vậy là lính Mỹ nó vô được. À. Nhưng mà cũng đâu có đèn đâu hả anh? Ngày xưa là mình đi bằng dùng bằng cái cây đèn dầu hoặc là cây đèn cày thôi. Chịu chết luôn á chứ đây sao mà dò cả đường mà đi được. Mà tụi Mỹ chui đó lại dính liền. Dạ. Mập quá. Tụi mình còn muốn dính. Thua. À, mưa là còn mũi nữa. Hồi nãy là mình đi có 20 thôi, 20 40. Nếu mà có sức khỏe tốt thì ra tới đây. Đây là đoạn dài tới 100 mét á. Wow. Lại đây là dài nhất chứ anh? Ở đây là mình cho khách tham quan tới đây là dài nhất rồi. À. Không có cho đi thêm nữa. Đâu có không đi nhưng mà ở dưới đây có cái khu nào cho bộ đội ngồi nghỉ ngơi trong cái khu này. Có à. Có những cái căn hầm thì nó có hầm nghỉ ngơi sinh hoạt là hầm phòng họp rất là nhiều. Đi vậy đâu coi được sinh hoạt đâu. Đây nè, đây có căn hầm đây nè. Nãy mình nói nóng quá giờ mát quá rồi. Mát quá. Gió quá gió rồi. Mát luôn. Xưa gian khổ quá ha. Giờ đường nhựa sướng đi còn la mệt. Xưa đi mấy cái đường này không. Đấy. Này là hầm này là cho bí thư thị ủy ăn uống nghỉ ngơi sinh hoạt ha. Đấy.
Là còn xuống sâu hơn nữa. Đúng rồi, còn sâu xuống sâu hơn nữa. Cái hệ thống địa đạo ở xung quanh này. Đấy. Cái này là mình vừa kiểu như là vừa ở xong rồi vừa đào, hay là có cái bản vẽ trước rồi mới đào hết? Cái hệ thống địa đạo này nó không theo bản vẽ nha. Có nghĩa là mình sẽ đào một đoạn ngắn như vậy thôi. Ngày xưa thì những cái người dân sống khu vực này á, họ đào là từ nhà này sẽ đào qua nhà khác vậy đó, kiểu nói liền với nhau, ví dụ như có vấn đề họ sẽ chạy qua nhà khác. Nhưng mà về lâu về dài thì ở cái chiến chống Mỹ á, thì ông bà ta suy nghĩ ra thêm để làm những cái căn hầm sâu xuống bên dưới, mục đích là mình cho sinh hoạt rồi chiến đấu. Năm 1951 đã phát minh ra những cái căn bếp giống như vậy. Thì bếp này có một cái đặc điểm là khi mình nấu á, thì khói nó sẽ không trực tiếp bốc tại đây, mà có cái hệ thống để dẫn khói đi. Thì khi mà cái ụ khói ở này đầy thì sẽ qua ụ khói khác. Khi mà khói lên mặt đất á, thường nó cách khu vực nấu này từ 100 m trở đi, quãng đường rất là xa, thì khói nó bay lạ đà bên trên thôi. Thì máy bay dò khám của lính Mỹ nó bay bên trên á, thì nó không có phát hiện được. Thì đa phần ngày xưa người lính mình á, nấu ăn á, là mình nấu vào sáng sớm giống như vậy đó, tại vì cái thời điểm nó có sương mù, thì khói nó có lên thì nó hòa lẫn sương mù, thì còn khó phát hiện hơn nữa. Đây là một trong những cái bếp nấu dấu khói mấy chị đang nấu bên dưới á. Ồ là vẫn còn xài tới bây giờ. Vẫn còn xài bây giờ. Rồi qua đây. Rồi cái dùng tự nhiên nha. Này là món đặc sản của Khoai mì nha các bạn. Đặc sản. Cũng là cái món luôn. Nó dẻo nhà nó nổi luôn. Nó dẻo nhà nấu mà ở dưới kìa. Trời mà miếng mưa là đậm lãnh trà lắm. Tôi tưởng là mấy cái công ty tour á là nó connect với lại bên này, nhưng mà không phải nha, vô mới mua vé nha ba. Vô mới mua vé chứ không phải là có connect sẵn nha. Để nghe nó phải cho mình để xe đạp trong này luôn chứ. Ừ nha. Có gì đâu, ra ngoài mất 2 chiếc xe thôi. Rồi kết thúc tour tham quan địa đạo Củ Chi rồi nha các bạn. Bây giờ thì mình với bạn mình sẽ đạp về. Cũng nhiều trải nghiệm mới lạ, biết được thêm nhiều cái. Đi một ngày đàn học một sàn khô. Đường về thì chắc là sẽ gần hơn. Đường đi tại mình có ghé qua cái nông trại Tam Nông á, nên là đường đi nó hơi vòng vòng, nên là nó tầm 45 cây. Còn đường về thì tầm 39-40 cây rồi. Mình với thằng bạn mình chưa có ăn sáng luôn. Giờ kiếm chỗ ăn sáng cái rồi về. Giờ mới có 9:30 rồi nha các bạn. 9:30 bình thường giờ này ngày ốm mà mình chưa ngủ dậy nữa. Bây giờ mình đi chơi rồi mình về luôn. Hồi nãy á, mình đi cái địa đạo Củ Chi á, lúc mà mình đi vô á, mình là cái chị khách đầu tiên đi tham quan trong ngày hôm nay luôn các bạn. Nên là mình thấy chỗ này ủa sao nó vắng quá. Nhưng mà không nha các bạn, đến khi mà mình về á, giờ này mình về nè thì quá trời khách luôn. Giống như cái anh hướng dẫn viên hồi nãy anh nói ở trỏng á, là một ngày, nhất là cuối tuần thì sẽ tiếp khoảng đâu đó 1.000-2.000 khách một ngày. Quá là khủng khiếp. Rồi ăn sáng nha các bạn. Mấy giờ ta? 10 giờ mấy? 10 giờ mấy rồi mình phải ăn sáng nha các bạn. Giờ ăn sáng xong thì mình đạp về Sài Gòn luôn nha. Bây giờ Sài Gòn chắc còn khoảng 30 cây nữa. Chiến lẹ luôn, tại vì mình coi dự báo là tầm 12 giờ trưa hôm nay là ở trung tâm Sài Gòn sẽ có mưa, nên là ráng về trước, tranh thủ. Ok, mình ăn nha các bạn. Rồi sạch sẽ nha các bạn. Bây giờ mình đi về. Tạnh mưa rồi các bạn ơi. Mình còn khoảng 19 cây nữa. Phút này là bắt đầu mình bị xuống sức rồi các bạn, bào sức rồi. Giờ thấy rất là mệt luôn á. Cố gắng lên. 19 cây, ít hơn một ngày mình đi tập nên là không sao hết. Mưa lâm râm xong rồi nó hết mưa. Chạy giờ này mát, nói chung thôi cũng được, không có nắng. Các bạn ơi, mình đang
ở Tân Phú đó các bạn. Bây giờ mình đang đi đường Trường Chinh để về. Trường Chinh Cộng Hòa. Bây giờ là 12:30 nha. Coi dự báo á, thì nói là bây giờ là có mưa, nhưng mà thấy trời vẫn trời quang mây tạnh nha các bạn. Coi như là xong một ngày cuối tuần là năng động, cũng rất là đuối. Kết thúc hành trình của ngày hôm nay. Đây là vlog đầu tiên mình làm về cái chủ đề đạp xe. Nếu các bạn xem mà thấy yêu thích thì có gì các bạn ủng hộ cho mình nha. Rồi, hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Tạm biệt các bạn. Đây, xe của mình sau cuộc hành trình này các bạn. Đất cát nó bám rồi. Nhìn thấy gớm không? Quá trời quá đất. Về là mình phải xịt thôi, chứ mấy cái đất cát này mà mình để mình không có xịt xe á, không có rửa xe liền á, là để nó hư cái bộ xích này hết. Mình nhìn mình còn thấy gớm đó mà. Giờ hầy luôn.